Chào các bạn. Đây là cái bo máy giặt Toshiba A800. Thì hôm nay sửa cái bo này. Thì cái lỗi của cái bo này tôi test cho anh em xem. Đây là hai cái chấu này là hai cái chấu điện 220 cấp vào. Ta sẽ cấp điện nó xem nó lỗi ra sao ta sửa nhé. Lên nguồn rồi nó ngắt nguồn liền. Lên nguồn khoảng 2-3 giây, đèn nháy 2-3 giây thì ngắt nguồn. Và các bạn nghe kỹ là cái dơ le chính nó đã đóng, nhưng mà chỉ 2-3 giây thì nó lại nhả cái dơ le ra. Nghe kỹ. Khi cái ban này là khi ta ấn nút khởi động thì máy lên nguồn. Thì được khoảng 2-3 giây thì lên nguồn thấy đóng dơ le, và 2-3 giây thì thấy nó ngắt cái dơ le và nó mất nguồn luôn. Bây giờ chúng ta cần nhau phân tích cái ban này để ta sửa một cái ban này trong cái máy giặt là Toshiba A800. Cái biểu hiện của máy này là lên được nguồn rồi ngắt. Thì ta phân tích như sau. Khi máy đã lên được nguồn thì chúng ta đã biết thì là nguồn xung nó đã chạy. Nó đã phải tạo ra cái điện áp 12V và 5V. Vi xử lý đã chạy. Và ta nghe tiếng dơ le đóng, tức là lệnh đến cho dơ le đóng có dơ le tốt, tiếp điểm tốt. Nói tóm lại là khối vi xử lý đã hoạt động, khối nguồn xung hoạt động, khối vi xử lý hoạt động, và lệnh duy trì hay là cái mạch đóng mở cho dơ le chính này cũng đã hoạt động, dơ le tốt, tiết điểm tốt. Bây giờ vì lý do gì mà khi ta bật nguồn lên trong 3 giây nó lại đóng dơ le rồi, nó lại nhả dơ le rồi mất nguồn? Thì từ những cái biểu hiện của máy thì ta sẽ phân tích để tìm ra cái nguyên nhân. Thì theo Đức Thắng thì cái ban này nó thuộc về, nó sẽ lỗi một trong một số điều kiện để cho cái vỉ máy này nó hoạt động được bình thường. Và khi không có đủ cái điều kiện thì vi xử lý nó sẽ ngắt cái dơ le, không cho vỉ máy hoạt động. Thì đây là cái bo này thì vẫn còn nguyên, chưa có người sửa, vẫn còn tem. Cái bo A800 này nó sử dụng nguồn xung hạ áp trực tiếp qua một con IC nguồn 8 chân tích hợp, kết hợp với photo quang, diode ghim, cuộn dây tạo ra ngay cái điện áp 12V. Xong nó độ ổn áp nắn thành 5V, cấp cho vi xử lý, 12V cấp cho dơ le và IC đảo. Thì bây giờ ta tập trung cái video này ta tập trung vào sửa cái ban này nhé. Bây giờ ta sẽ khui cái bo này ra xem nó đang lỗi ở đâu. Sẽ cắt cái phần mảnh này ra. Các bạn có thể nạy keo cũng được, nhưng mà tôi quen cắt.
Trong cái vấn đề sửa cái máy giặt này nó so với điều hòa tủ lạnh thì nó cũng không có khó hơn, nhưng mà nó phức tạp ở chỗ là nó có phủ lớp keo, nên là cái việc sửa chữa chúng ta phải phân tích được cái biểu hiện, cái nguyên nhân của máy để ta biết chính xác nó đang hư ở khu vực nào để ta tiến hành ta cắt mạch. Chứ nếu ta không xác định được nó đang hư ở cái phần nào thì ta sẽ phần nào ta không kiểm tra thì nó sẽ làm cái mạch nó nát và mất cái phủ với keo, nó sẽ rất dẫn đến ẩm mạch, rất dễ hư. Nên trước khi sửa chúng ta nên phân tích. Tôi đã cạy keo ra. Đây là toàn bộ cái khối nguồn sung. Đây là cái dơ le. Cái dơ le này là cái dơ le đóng cái pha chính, và khi ta ấn cái công tắc mềm này là ta tạm thời nối tắt cái dơ le này. Và biểu hiện của cái máy này là ta bấm công tắc rồi dơ le đóng, rồi trong vòng 3-4 giây thì nó sẽ nhả cái dơ le ra, mất nguồn luôn. Chỉ ta loại trừ được cái phần vi xử lý, phần nguồn sung, phần lệnh điều khiển dơ le. Thì bây giờ nó sẽ thiếu một số điều kiện. Ta lại keo khu vực này ra, ta sẽ kiểm tra xem sao. Có hai cách kiểm tra, các bạn có thể kiểm tra nguội, nghĩa là ta sẽ thử đo những cái linh kiện ở xung quanh cái khu vực nguồn này, và ta có thể kết hợp với cấp điện ta đo xem khi được cấp điện thì đo đạt trên các linh kiện xem nó thể hiện ra sao. Từ đó ta sẽ phân tích, ta sẽ sửa. Tôi sẽ kiểm tra nguội trước xem cái linh kiện nó có linh kiện nào bị hư không. Nói sơ qua về cái nguồn này thì nguồn này nó chạy cái DC tích hợp 8 chân kết hợp con phô lô quang đây, diode channel và cuộn dây lọc, còn diode dập tung âm tạo ra cái điện áp 12V ngay trên cái đầu tụ này. Thì ban đầu thì khi có điện vào thì cái 12V này được
tạo ngay ra trên cái đầu tụ 25V 1000mA này. Cái 12V này nó sẽ nằm ở chân E của một con đèn thuận. Đây là một con đèn thuận. Ta nhìn trên mạch đây là con đèn. Thì đồng thời khi ta cấp nguồn thì nguồn xung hoạt động nó tạo ra cái điện áp 12V trên cái đầu tụ C8 này. Thế để điều khiển cho cái 12V này được cấp cho dơ le, cấp cho IC đảo, cấp cho phần chuông thì nó sẽ thông qua một con đèn thuận, nó là ký hiệu Q1. Thì cái đèn kia thuận này được điều khiển bằng một cái xung điện âm lấy từ một pha AC. Các bạn nhìn thấy đây qua một con diode, qua hai con điện trở hạn dòng kích vào chân B. Đồng thời khi có điện áp 12V thì đồng thời cái pha AC này sẽ cấp qua con diode, qua điện trở hạn dòng để đóng cái kích vào cực B của con đèn này, để đóng cái nguồn 12V từ chân E sang chân C, cấp cho dơ le, cấp cho IC đảo, chuông, và để nắn ổn áp ra cái điện áp 5V. Là khi ta tác động cái phím mềm đây là ta nối tắt cái điểm tiếp điểm trong cái dơ le. Đức Thắng nói lại thì ta khởi động nó đã lên nguồn, ta nghe tiếng dơ le đóng lên nguồn rồi nó mới ngắt cái dơ le, thì ta loại được rất là nhiều phần rồi. Giờ ta sẽ kiểm tra xem một số cái điều kiện mà Đức Thắng đang lưu ý đến. Một cái số phần đây là nó liên quan đến một số cái điều kiện để cho cái mạch trong hoạt động được bình thường. Thì như mấy cái dòng máy giặt Toshiba cơ này nó sử dụng điều khiển bằng jack để điều khiển công suất, như động cơ chính, bơm nước, xả thì sử dụng bằng điện áp 220V. Thì như các bạn đã biết, cái điều kiện để cho một cái vỉ máy nó hoạt động bình thường được là chúng ta sẽ kiểm tra nguội một số cái linh kiện để xem xác định được nó sẽ có hư không. Theo kinh nghiệm của mình sửa thì nhìn trên bo đây ta thấy điện áp đã chạy ra rồi. Cần một cái điều kiện đó là ở các đời vỉ máy thì nó cần một cái xung. Cái xung này là nó sẽ lấy mẫu từ đường AC, thì là xung ACDS như vậy, tạm thời vậy. Để nó lấy cái xung mẫu đó để nó sử dụng cái xung đó để người ta điều khiển các chip để đóng mở cho công suất. Nên chúng ta thấy được cái motor nó lúc nó chạy chậm, chạy trung bình và chạy nhanh được, hoặc là những như nồi cơm điện hay bình thủy hay một số linh kiện sử dụng điện AC thì nó điều khiển bằng jack, thì nó sử dụng điện 220 thì nó phải thông qua cái xung. Tôi sẽ không kiểm tra cái con IC nguồn photo quang và mấy con diode tụ này nữa, không kiểm tra cái dơ le nữa, mà tôi đang kiểm tra cái mạch tạo xung. Đây là từ một pha AC đây. Từ một pha AC người ta sẽ đi qua một con diode, qua một điện trở hàn dòng. Cái điện trở hàn dòng này thì lấy một cái điện áp cái xung âm để đưa lên cái bảo phím này, kết hợp với điện trở đèn để tạo ra một cái xung đưa về cho vi xử lý. Đồng thời là cái xung âm này cũng được tạo ra một cái điện áp âm để kết hợp với cái tụ
tạo ra cái điện áp. Đây là cái tụ đây, cấp cái điện áp cho phần bo khiển trên cùng với IC nhớ. Ta kiểm tra lần lượt. Qua kiểm tra nguội thì tôi sẽ phát hiện ra là con diode lấy xung mẫu này nó bị đứt. Là ta đo con diode này. Từ đường AC nó trích ra một con diode đây. Thì Đức Thắng đo hai chiều diode đều không lên. Đây là con diode đây. Đây có thể là nguyên nhân. Đây có thể là một cái điều kiện cho cái vỉ máy nó hoạt động được bình thường. Như thiếu cái điều kiện này thì vi xử lý nó sẽ ngắt cái dơ le để không cho cái vỉ này hoạt động vì nó thiếu điều kiện. Và ta tiến hành, ta sẽ lấy con diode này ra làm sao. Đây là con diode lấy xung mẫu. Tôi kiểm tra thì nó đã đứt. Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến cái máy Toshiba A800 này thì ta khởi động lên đóng dơ le có nguồn rồi trong vòng 3-4 giây thì nó ngắt. Ta thấy nó ngắt cái dơ le. Giờ ta đã kiểm tra thì ta thấy linh kiện này nó hư. Thì tạm thời giờ ta sẽ thay linh kiện này, ta sẽ khởi động cấp nguồn khởi động lên xem sao. Xem nó có hoạt động bình thường không. Nếu hoạt động bình thường thì nó là nguyên nhân. Tôi lấy một con diode tôi thay thử xem sao. Đối với một số đời máy giặt nó thiếu cái xung này, đôi khi nó cũng không cho mở nguồn luôn. Nhưng đời Toshiba này mới mở nguồn và nó sẽ cúp liền. Ta hàn đỡ lên, đỡ mất thời gian, ta thử test luôn xem sao. Video này chúng ta thì sửa cái ban này thôi nhé. Video sau thì có thời gian thì Đức Thắng sẽ phân tích cái nguồn xung của cái máy giặt A800 này và cái đường xung mà ta đang sửa đây. Video này chúng ta thì sửa thôi để cho kịp với khách hàng lấy. Tôi test thử đến đây xem nó có chạy được không. Đường này nó sẽ kết hợp với con diode và một số điện trở, tụ và số linh kiện nằm trên cái bo phím này. Thì hiện tại ta đo thấy đứt cái linh kiện ở đầu nguồn này thì ta tiến hành thay đây. Rồi nếu ta chưa cần phải kiểm tra cái bo này, ta sẽ thay cái gì dễ trước ta phát hiện ra trước, chứ tránh cái trường hợp mà nó chỉ hư đây rồi ta lại kiểm tra cái này thì ta thay trước đã nhé. Bây giờ ta sẽ cấp điện vào xem sao.
Máy đã lên nguồn các bạn. Thì nguyên nhân của cái máy này mà khi ta bật nguồn lên là thấy rơ le đóng, thấy đèn là sáng, mà trong vòng 3-4 giây thì nó ngắt nguồn ngay. Thì nó liên quan đến trực tiếp là cái đường lấy xung mẫu, tạo ra cái điện áp âm để nắn vào cái tụ để nuôi cho phần nguồn của vi sinh nhớ. Các bạn khi tôi thay cái đường đó rồi, giờ cái biểu hiện của máy là lên nguồn, các bạn thấy không? Còn nó đang nhá đèn này là thiếu những cái linh kiện phụ kiện ta kết nối như công tắc cửa, công tắc từ, phao, thì máy nó sẽ báo lỗi thôi. Còn trường hợp vừa nãy nó khác hẳn trường hợp vừa nãy người ta ấn lên cái nó nhá cái nó ngắt nguồn ngay, rơ le ngắt. Như cái đây nó còn thời gian thì đó là cách sửa cái ban, một cái ban trong cái máy giặt Toshiba A800. Thì qua quá trình ta kiểm tra và ta thay thế thì đó là nguyên nhân chính là nó hư con diode lấy xung mẫu đây. Thì nó thiếu cái điều kiện để cho cái vỉ máy hoạt động được bình thường, thì nó sẽ dây xử lý nó sẽ ra lệnh ngắt cái rơ le trong vòng 2-3 giây. Thì qua quá trình kiểm tra thì ta đã phát hiện ra linh kiện, ta đã thay. Thì công việc sửa chữa của ta cái ban này thì là nói chung đã hoàn thành. Thì video này Đức Thắng chỉ quay lên anh em để một cái ban thực tế là cách ta xử lý được. Chứ còn Đức Thắng nói lại là có thời gian Đức Thắng sẽ phân tích kỹ về cái sơ đồ nguyên lý hoạt động của nó để anh em chưa hiểu chúng ta nắm được hơn. Còn này ta chỉ sửa thực tế. Rồi video này Đức Thắng lại xin được dừng ở đây. Để hẹn gặp lại anh em một cái video sớm hơn. Chào tất cả các bạn.